mừng các bạn đã trở lại với series hướng dẫn màu nước của Bình. Và chủ đề trong ngày hôm nay của chúng ta đó là chúng ta sẽ vẽ lại một cảnh buổi hoàng hôn theo cách đơn giản nhất ha. Cây cọ chính trong ngày hôm nay là một cây cọ đầu bản vuông và lông mềm. Và mọi người hãy cùng xem là Bình sử dụng cây cọ này để ứng dụng vào kỹ thuật trong bài học ngày hôm nay như thế nào nhá. Giấy mà Bình sử dụng trong bài vẽ ngày hôm nay là giấy báo hồng hạng Artist và với vân khâu định lượng 300g trên mét vuông. Màu đầu tiên mà Bình muốn sử dụng ở đây đó chính là Ultramarine. Màu này thì chắc chắn rồi, nó sẽ phản ánh lại màu của bầu trời, và chúng ta hãy cùng xem là Bình sử dụng cái màu này vào cái vị trí nào trong bức tranh nhé. Trước tiên chúng ta hãy làm cho màu thật mềm, thật đều trên cái lông bút của chúng ta ấy. Ở đây Bình đang sử dụng là kỹ thuật vẽ ướt trên khô, đúng không ạ? Chúng ta thấy là cái nền giấy của chúng ta nó đang khô hoàn toàn và chúng ta vẽ màu lên, đó chính là kỹ thuật ướt trên khô. Tiếp theo Bình sẽ thêm một chút màu indigo vào để làm cho cái màu ultramarine nó được trở nên đậm hơn một chút. Với cái nền bầu trời, với cái cảnh hoàng hôn như vậy thì dĩ nhiên chúng ta không thể thiếu màu râu được, đúng không ạ? Nó sẽ làm cho cái bầu trời của chúng ta trông nó lãng mạn hơn. Ở đây chúng ta phải phân tích kỹ thuật một chút nhé. Đây là ướt trên khô ở chính cái vị trí này. Còn ở cái vị trí mà hai màu giao nhau ấy, nó chính là ướt trên ướt. Vì sao Bình lại phải phân tích cái đoạn này dù nhìn nó rất đơn giản như vậy? Là để cho mọi người dễ hình dung cái tư duy về các cái kỹ thuật của màu nước. Tiếp theo Bình sẽ sử dụng sang màu Golden Deep, đúng không ạ? Để làm cho cái màu của bầu trời nó chuyển sắc sang một cái sắc khác. Đó chính là ướt trên ướt. Các màu khi nó chạm vào nhau nó sẽ tự pha trộn với nhau và tạo ra những cái màu mới. Tiếp theo Bình sẽ sử dụng thêm màu Zero để làm cho cái bầu trời của chúng ta trông ở cái khu vực giữa này nó trở nên sáng hơn một chút. Và mọi người để ý nhé, trước khi chúng ta đặt bút vào trong giấy ấy, chúng ta phải đảm bảo rằng cái màu ở trên bút của chúng ta đã được miết ra một cách mịn nhất có thể. Sau cái đoạn màu vàng đó thì mình sẽ thêm một chút màu cam này. Bắt đầu xuống dưới thì cái nền trời nó sẽ đậm hơn một chút nữa, bởi vì lúc này cái nền trời nó bắt đầu bị ảnh hưởng nhiều hơn bởi màu của mặt trời. Một chút nữa thôi chúng ta sẽ hiểu được là tại sao Bình lại sử dụng cái màu này. Tiếp theo chúng ta sẽ pha trộn giữa những màu như golden này, màu rose này và màu ultramarine vào nhau để tạo ra một cái màu sắc hơi nâu một chút, đúng không ạ? Nó đậm hơn và nó bắt đầu chuyển xuống dưới. Mọi người thấy đó, giữa những cái màu của chúng ta đã có từ trước và chúng ta chỉ cần pha trộn vào nhau theo như cái cách Bình đang làm đấy thôi, thì chúng ta có thể tạo ra những cái màu mới nhìn nó sẽ đặc biệt hơn rất nhiều so với những màu mà chúng ta có sẵn ở tích màu. Đó, và mọi người có thấy không ạ? Rõ ràng cái màu của chúng ta nó đang đậm hơn. Tiếp theo mình sẽ thêm một chút indigo. Màu indigo là một màu đậm hơn màu ultramarine, và khi nó được pha trộn vào cái màu rose nó sẽ chuyển sắc sang hơi ánh tím nhẹ một chút. Chúng ta thấy không ạ? Thêm cả màu golden nữa thì nó sẽ tạo ra một cái sắc nâu nó rất là đặc biệt. Mọi người để ý cái cách Bình đưa bút sang ngang nhé. Chúng ta khi đưa bút như thế, ở cái chiều hướng từ trên xuống dưới này, chúng ta hãy cố gắng đưa bút theo chiều ngang như vậy. Tiếp theo Bình vẫn sẽ sử dụng những màu đó thôi, chứ không cần một cái màu gì quá đặc biệt ở đây. Tuy nhiên khi chúng ta muốn màu đậm hơn nữa thì chúng ta hãy cho màu đặc hơn nữa nhá. Ở đây Bình sử dụng thêm nhiều indigo hơn, mục đích là để tạo ra những cái sắc độ, những cái màu nó vừa đặc và nó vừa đậm hơn. Ở đây chúng ta sử dụng kỹ thuật đó chính là ướt trên ướt. Ở đây Bình đang muốn tạo ra những cái chi tiết, những cái bông hoa mờ ảo, hay nó đơn giản là một cái gì đó mà các bạn có thể nghĩ ra được. Nó là những thứ ở xa so với mắt người nhìn chúng ta. Và đây chính là cái hiệu ứng xa gần đấy các bạn.
gần tỏ xa mờ. Ở đây chúng ta mục tiêu là đang vẽ những thứ ở xa và làm cho những cái thứ ở xa này nó trở nên mờ ảo hơn. Chúng ta cũng phải để ý rằng cái độ ẩm của giấy, để tạo ra cái hiệu ứng mờ ảo này thì giấy của chúng ta nên trong khoảng 70 đến 80% là tốt nhất ha. Mình sẽ zoom hơi kỹ vào một chút để chúng ta nhìn rõ được hơn cái cách mình làm. Mọi người để ý nhá. Trong layer 1 này thì mình nghĩ là mọi người cũng không cần phải quá căng thẳng về cái kỹ thuật vẽ đâu. Đến cái đoạn này là nó là cái đoạn dễ rồi đấy. Và với bài số 2 này thì mình cũng chỉ đưa vào cái kỹ thuật nó vô cùng đơn giản, và mình tin là mọi người cũng sẽ làm được thôi. Cái quan trọng là mọi người có vẽ hay không thôi. Nếu mọi người vẽ nhớ gửi bài cho mình xem với nha, để mình biết là mọi người cũng đang vẽ với mình ha. Ở bài số 2 này thì mình muốn hình thành cho mọi người cái tư duy về layer. Thì layer là gì? Layer được tính là thời điểm khi chúng ta bắt đầu vẽ cho đến khi giấy khô hoàn toàn thì được gọi là một layer. Và layer 1 của chúng ta đến đây là hoàn thành ha. Tiếp theo chúng ta sẽ sang cái thời gian nghỉ giải lao, và chúng ta có thể nghỉ giải lao khoảng 10 đến 15 phút để chờ cho giấy khô hoàn toàn, và mọi người có thể thư giãn trong cái thời gian này hoặc làm một cái công việc khác. Ví dụ như mình tranh thủ ngủ một chút chẳng hạn. Ok, và bây giờ chúng ta sang cái layer thứ hai. Ở layer thứ hai này chúng ta phải đảm bảo rằng cái giấy của chúng ta nó đã khô 100% nhé các bạn. Tiếp theo này thì chúng ta sẽ vẽ những thứ ở gần, những thứ rõ ràng hơn. Và ở đây mình sử dụng chính là màu indigo. Tiếp tục đó là mình cộng thêm một chút màu rose và thêm một chút màu golden để làm cho cái màu đậm đà này nó trở nên hay ho hơn. Chúng ta không nên sử dụng màu đen luôn các bạn nhé. Hoàn toàn chúng ta không cần sử dụng màu đen. Chúng ta lợi dụng cái độ đặc của màu để chúng ta làm cho màu của chúng ta nó tối đi mà thôi ha. Ở đây tiếp theo chúng ta sẽ sử dụng kỹ thuật đó chính là ướt trên khô. Vô cùng quen thuộc đúng không ạ? Và các bạn có nhớ cái cây bút này không? Cái bút này nó chính là cái cây bút ở trong cái bài học đầu tiên đó. Mình sẽ tua nhanh cái đoạn này và mọi người hoàn toàn để vẽ những cái bông hoa mà mọi người thích. Mình có thể lấy những cái hình ảnh khác để vẽ cũng được ha. Với cái cách vẽ này chúng ta hoàn toàn để sáng tạo được những cái hình ảnh mà chúng ta muốn. Không phải là mình vẽ cái mẫu này và mọi người bắt buộc phải vẽ theo đúng như vậy. Mọi người hoàn toàn có thể vẽ những cảnh hoàng hôn khác đều được, dựa trên cái nguyên tắc, dựa trên những cái lý thuyết mà mình đã hướng dẫn trong video này thôi. Mọi người có thể thấy ở đây rằng mình vừa mắc một cái lỗi nho nhỏ, đó là tạo ra 3 đường thẳng đồng quy tại một điểm. Cái này thì chúng ta nên tránh ha. Và mọi người hãy cùng xem mình giải quyết vấn đề này như thế nào. Mày có vẻ quá đơn giản đúng không ạ? Khi màu nó chưa khô chúng ta hoàn toàn thể dùng tay và chùi nó đi một cách đơn giản như vậy thôi. Đây có lẽ là cái công đoạn mà mọi người hay mình cũng đều yêu thích nhất, đó là khi chúng ta bóc cái băng dính ra, đúng không ạ? Nhìn cái bức tranh của chúng ta trông nó sẽ gọn gàng hơn rất là nhiều. Ok, bây giờ chúng ta tổng kết lại bài ngày hôm nay. Chúng ta hãy xem lại layer 1 này, layer 2. Và đó là toàn bộ những gì có trong bài học thứ hai này. Mình hy vọng rằng bài học này sẽ giúp ích được cho mọi người, để cho mọi người có những phút giây thực sự là relax với màu nước, và chúng ta hoàn toàn không cần phải căng thẳng gì cả. Chúng ta vẫn có thể tạo ra những bức tranh đẹp theo những cách vẽ vô cùng đơn giản. Hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo nha.